Hello. Thế đen. Ly này mình mua chỉ với giá là 6 đô. Kêu không? Chủ đề mà tụi mình sẽ nói đến tiếp theo trong series cuộc sống ở Canada sẽ là về nhà ở. Hôm nay mình dọn qua nhà mới. Nhà này thuê dài hạn 6 tháng. Ok, tour here. Vừa bước vào bên tay phải sẽ là toilet. Very basic. Được cái là tòa nhà này mới xây cho nên rất là clean. Còn bên trái sẽ là closet. Thường người ta sẽ treo khóa cất máy hút bụi với lại này nọ đây. Bên đây là máy giặt cái máy sấy. Chủ nhà nói là chưa xài nên không biết nó có work bình thường không. Bước vào tiếp theo, phòng bếp và một phòng có thể làm any phòng học hoặc là hạ giường xuống làm phòng ngủ. Căn bản là nhà này chỉ có 2 phòng thôi, nói 2 phòng mà ra quay là 2 phòng ngủ mà là một phòng ngủ, một phòng khách. Bếp thì ở đây có sẵn là tủ lạnh, tủ đông, đây máy rửa chén, đây rồi máy rửa chén, lò nướng bếp bình thường với lại máy hút. Ok, bên đây nhà này, nguyên tòa nhà này đặc biệt cái chỗ là cái giường của nó có thể gấp lên được, hạ xuống được, rồi nó phô lên của bé. Hôm nay phòng tiếp theo cũng là cái giường. Các bạn nhìn thấy cái khung đó là cái giường hạ xuống, nếu không thì dựng lên làm cái sofa là một thấp. Nó quay được đây và chỉ cần gõ nhẹ nữa xuống. Đó. Còn để tự nhiên lại lên. Nó quay được từ đó. Thế là bạn đẩy bạn đẩy qua cái quay đó hả? Từ đó. Được cái là ông chủ nhà này đã có setup sẵn bàn làm việc với lại có sẵn wifi cho mình rồi, cho nên mình đỡ phải làm mấy cái đó. Đó, đây là view. Mình đang ở tầng khoảng 10 mấy á, là ban công. Mình ra bên đây là thư viện. Xéo là thư viện của lộn, xéo là campus của trường KBU. Kế bên đó là cái trail của cái Skytrain. Hướng này là hướng facing north, tức là hướng bắc, tại vì nó hướng ra núi. Hôm nay mình có tới 4 cái vali lận, cho nên hôm nay mình sẽ vác qua bớt 2 cái. Nói sao qua một chút về thành phố nơi mình ở. Thì mình ở Surrey. Surrey là thành phố mới xây, cách trung tâm Vancouver là khoảng 45 phút. Thành phố này được chính phủ tập trung phát triển những năm gần đây, cho nên có cái Skytrain nối thẳng từ downtown Vancouver đến Central Surrey. Với lại ở đây cũng có xây campus của mấy cái trường đại học nổi tiếng như là KBU với lại SFU. Căn nhà này là trong một cái building được coi là khá mới, khoảng đầu năm 2020. Thì cái nhà này mới được bàn giao cho chủ nhà là hình như cuối năm 2019, tháng 10, tháng 12 gì đó. Cho nên mình khá là thích. Thì nhà mới thì nó sạch hơn thôi. Nhưng mà nhà mới nó sẽ có một cái khuyết điểm là những cái đồ thiết bị trong nhà người ta chưa có test, người ta chưa có ở thử. Có những cái vấn đề hư hỏng nhỏ nhỏ hoặc là cần set up vân vân á, thì bạn sẽ là người phải trải qua. Về vị trí, cái nhà này căn bản là nằm ở Surrey Central, là ngay trung tâm của Surrey. Đối diện là cái thư viện của Surrey. Cách đây 2 phút đi bộ là Skytrain Station. Nó rất là tiện, vô cùng tiện. Rồi đi bộ thêm chút xíu nữa, khoảng 5 phút sẽ là nguyên một cái trung tâm thương mại. Trong trung tâm thương mại thì có đầy đủ Walmart, T&T. Nói chung là có 2 cái siêu thị, một Tây một Á. Cho nên đồ ăn châu Á là vô cùng nhiều. Ngoài ra xung quanh đây còn có một số cái siêu thị khác nữa như là Save On Foods, London Drugs, Super Drug Store. Nói chung là đa số các siêu thị lớn đều nằm xung quanh nhà mình trong bán kính 10 phút đi bộ. Còn cái nữa
là đối diện cái Skytrain Station nó có nguyên một đống đồ ăn thức uống, giống như là cha tham, băm cha, có một tiệm phở là phở Tâm, trong đó bán rất nhiều món người Việt và nhận được khá nhiều review. Nói chung là ăn cũng được. Kế bên thì có quán ramen với lại một tiệm bánh mì, không có bánh mì nhưng mà có bánh bao. Đối diện nhà mình còn có cái government building, trong đó là nơi đăng ký như là business license rồi nói chung các kiểu giống vậy. Nói chung này là vị trí đắc địa cho nên giá của mình sẽ hơi cao một chút, nhưng mà căn bản là tại vì tụi mình chưa có xe cho nên tụi mình phải ở gần những cái vị trí như là gần Skytrain hoặc là gần trạm bus, dễ để đi mua đồ này nọ. Với lại tụi mình cũng thích đi đây đi đó coi các quận khác như thế nào, cho nên ở Skytrain để có gì leo lên Skytrain là đi thẳng đến như đến downtown, hoặc là leo lên Skytrain xong rồi xuống những cái trạm đông đúc tiếp theo. Nói chung mình nghĩ là khi mà mới qua nên ở vị trí đắc địa, giá cao một chút, xong rồi trong thời gian đó bạn có thể thi bằng lái và đi tìm những cái nhà xa xa hơn một chút mà bạn coi được thực tế. Đó là kinh nghiệm của mình.